Này, sau khi mà mình đã cắt tỉa những cái rễ nó thì nó có những cái rễ mà hư thối thì nó còn lại như vậy các bạn, không sao hết nha các bạn. Các bạn chỉ tiến hành trồng lại bình thường thôi. Và trước khi mà trồng lại á thì mình chia sẻ cho các bạn một cách vô cùng hiệu quả để mà giúp cây phục hồi, sát khuẩn những cái vết thương, cũng như là những cái rễ nó sẽ mau phục ra lại. Đó là một cái phương pháp tự nhiên. Các bạn sử dụng là 2 tép tỏi, cho vào cối giã, mình sẽ đâm. Xin chào tất cả các bạn. Đây là cây phong lan hồ điệp. Các bạn đã thấy, như bạn thấy đây, rễ của nó đã bị thối nhũng. Trên lá xuất hiện những cái đốm sâu bệnh. Cái lá dưới cùng đã bị vàng và dường như là những cái rễ nó không còn phát triển nữa. Thì cây lan hồ điệp như vậy, nếu mà chúng ta không tìm cách xử lý thì cây sẽ dần dần sẽ bị chết, bị thối. Thì nhìn vào chậu lan này, nguyên nhân mà do những cái làm cho những cái rễ này các bạn nó bị thối nhũng, đó chính là cái cách mà vô chậu của chúng ta bị sai. Khi mà chúng ta có một cái chậu lan hồ điệp khi mà mới mua về đó, thì các bạn bóc cái vỏ ra và mình để trực tiếp như vậy luôn thì nó sẽ bị thối nhũng là điều chắc chắn. Lý do là toàn bộ những cái rễ này nó ôm quanh cái đây là giớn nè các bạn, đây, ôm quanh khối giớn nè. Mà khi mà chúng ta tưới á, thì nước nó sẽ đọng ở đây và cây lan á, nó sẽ bị dư nước, dẫn đến hiện tượng vàng lá thối rễ các bạn, vàng lá thối rễ đó. Nên bây giờ á, mình sẽ tiến hành, đó là mình sẽ trồng lại cái cây lan này để cho nó dần dần hồi phục. Thì đây mình sẽ tiến hành lấy cái bầu này ra. Đây là các bạn, mình đã lấy ra thì dường như là rất là nhiều cái rễ đó, nó bị thúi nha. Đây thì nó còn màu xanh đó. Thì bây giờ cái cách làm là mình sẽ loại bỏ hết toàn bộ những cái giá thể giớn này nè, các bạn lấy ra hết, xong rồi mình sẽ cắt tỉa tất cả các rễ mà hư, chỉ chừa lại những cái rễ nào mà nó còn xanh tốt thôi nha các bạn. Mình tiến hành mình cứ gỡ ra. Nước rất là nhiều các bạn, độ ẩm rất là nhiều này, các bạn thấy nè đó. Thì cây lan thì nó cần nhiều nước, đều ẩm, nhưng mà ở mức độ vừa phải các bạn. Còn khi nào mà cái rễ đó, nó cũng chôn vô cái nơi mà có nhiều nước giống như vậy đó, thì cái rễ nó chắc chắn nó sẽ bị thối. Sau đó thì mình sẽ tiến hành cắt bỏ tất cả những cái rễ này các bạn. Các bạn đừng có tiếc nha, tại vì khi mà mình để nó cũng không có tác dụng gì, nhưng mà ngược lại nó còn làm ảnh hưởng tới cây nữa. Mình cứ cắt mạnh dạn cắt bỏ, rồi từ từ nó sẽ ra lại cái rễ mới thôi. Đây
Đó. Các bạn cắt, mình đừng có sợ nha, mình đừng có sợ là nó sẽ bị hư nha, các bạn cứ để vậy. Đó. Rồi cái lá nè, cái lá này nè mình cũng bỏ đi, mình làm lại, bạn đừng có tiếc, tại vì nó cũng hư rồi. Này, sau khi mà mình đã cắt tỉa những cái rễ nó thì nó có những cái rễ mà hư thối thì nó còn lại như vậy các bạn, không sao hết nha các bạn chỉ tiến hành trồng lại bình thường thôi. Và trước khi mà trồng lại á thì mình chia sẻ cho bạn một cách vô cùng hiệu quả để mà giúp cây phục hồi, sát khuẩn những cái vết thương, cũng như là những cái rễ nó sẽ mau phục ra lại. Đó là một cái phương pháp tự nhiên. Các bạn sử dụng là 2 tép tỏi, cho vào cối giã, mình sẽ đâm. Các bạn sẽ đâm nhuyễn ra nha các bạn, nhuyễn ra như vậy. Rồi sau đó mình sử dụng là 1 lít nước sạch, 1 lít nước sạch. Các bạn cho vào cối. Các bạn khuấy đều lên. Sau đó thì các bạn sẽ để trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Sau khoảng thời gian 2 tiếng thì những cái dưỡng chất, những cái chất có trong cái tép tỏi này nó đã hòa quyện vào trong nước rồi. Thì bây giờ mình tiến hành mình xử lý. Đó là các bạn sẽ cho toàn bộ cái phần rễ này nè, rễ còn lại nè. Đó, các bạn ngâm vào. Các bạn sử dụng bông gòn, mình sẽ lao lên những cái lá. Thì trong tỏi nó có rất là nhiều vitamin, khoáng chất và đặc biệt là tính kháng khuẩn, sát trùng. Khi mà các bạn thay đổi một môi trường mới cho cây thì mình nên làm như vậy để cho hạn chế được sâu bệnh, cũng như là những cái rễ còn lại á, nó sẽ được gọi là sát khuẩn một cách tự nhiên. Đồng thời á, những cái vitamin và khoáng chất trong tỏi á, nó làm kích thích những cái rễ con, những cái rễ mới nó nhanh ra hơn. Các bạn cứ vệ sinh hết. Các bạn ngâm như vậy trong khoảng thời gian 10 phút. Sau thời gian 10 phút thì những chiếc rễ này các bạn, nó đã hút được nước và những cái tinh chất trong tỏi. Đây các bạn, này cái rễ nè, hay cái rễ con nè. Đó. Bây giờ nước nó đã hút vào mập ú ở cái rễ này. Đó. Thì mình sẽ tiến hành là ghép chậu mới cho cây. Là cái chậu thì các bạn làm một cái thanh để mà cố định như vậy nha các bạn. Các bạn làm thì kiểu nào cũng được hết. Đó. Nhưng mình thì mình sử dụng cái cách này. Đó.
mình sẽ giải thích sơ qua một xíu tại sao mình phải cố định. Tại vì khi mà cái cây các bạn ghép vào đó, thì cái rễ của nó sẽ bắt đầu ra. Nếu mà cây mà không được cố định đó các bạn, thì nó khi mà gió nó sẽ lung lay vậy, thì những cái rễ mới khi mà nó ra nó sẽ phải va chạm với lại cái giá thể mình, nó làm bị đen đầu rễ đi và cái rễ nó không phát triển được nữa. Nó khi mà cái cây cố định rồi á thì nó sẽ không bị hiện tượng đó, nên cái việc cố định này cũng rất là quan trọng nha các bạn. Các bạn sử dụng mút, đây là những cái vật dụng mà bỏ đi nhưng mà mình sẽ tái sử dụng. Mút thì nó sẽ làm tăng độ thông thoáng cũng như là không có bị nấm mốc, làm cho cái cây của mình nó sẽ mau ra rễ mới hơn. Thì các bạn cứ xé nhỏ ra, lót với đít chậu. Mút đặc biệt là nó sẽ không có làm gọi là giữ nước, nên chậu mình lúc nào nó cũng sẽ thông thoáng, thích hợp với lại những cái cây mà bị cái rễ nó bị thối như vậy nha các bạn. Các bạn cứ lót ở mặt chậu, sau đó thì các bạn cho vỏ gỗ thông. Các bạn sẽ cho vào đặt như vậy, mình sẽ cố định lại. Nhiều bạn có sai lầm là hay chôn cái này ở dưới, sâu dưới cái lớp giá thể này. Các bạn cứ nghĩ là phong lan này nó như là những cái cây trồng mà trong đất nha, thì đó là hoàn toàn sai các bạn. Mình phải để cái rễ này nó phải trên đây, rồi nó từ từ nó ra, rồi rễ nó sẽ bám xuống. Khi mà mình chôn sâu như vậy ở trong đây thì nó sẽ dẫn tới hiện tượng là ẩm mốc, cây nó bị dư nước, là nó bị thối rễ và vàng lá giống như hồi nãy nha các bạn. Nên mình để trên mặt này. Cái ngồng này nó chết rồi nhưng mà mình vẫn để mà mình cố định nha các bạn. Và những cái mắt này nè, những cái mắt ngủ này nè, sau này mình có thể là kích thích để nó ra cây con hoặc là ra những cái ngồng hoa mới ở đây nha các bạn. Gió nó sẽ không có bị ảnh hưởng tới cái cây, quá trình phát triển của cây mình. Thì cây phong lan nó cần nó không có, mình không được làm cho nó đọng nước, nhưng mà nó cũng cần phải giữ ẩm nha. Nên cái rêu hồi nãy các bạn tận dụng lại, mình sẽ phủ lớp mặt cho cây. Đó, các bạn lau hết, không có để đọng nước ở những cái chỗ này. Và lưu ý khi mà cây mới ghép chậu như nè, các bạn không được tưới nước theo cách thông thường nha. Thông thường thì mình sẽ phun xịt hết toàn bộ cái thân lá rễ, nhưng mà đối với những cây mới như vậy thì mình chỉ sử dụng là tưới nước ở khu vực phía dưới thôi nha, hạn chế tối đa cái nước nó có đọng ở những cái vị trí này, thì nó sẽ làm cho cây nó dễ bị thối nhũng hơn. Sau đó thì các bạn sử dụng nước tỏi hồi nãy nè các bạn sẽ tưới đều cho nó ướt toàn bộ cái giá thể. Đây là sau khi mình đã tưới và được một cái chậu lan hoàn chỉnh, thì các bạn sẽ để trong mát, hoàn toàn trong mát nha, trong vòng 15 ngày. Sau giúp ích được các bạn trong cái việc là chăm sóc lan hồ điệp. Các bạn xem video thấy hay, bấm nút like và nút đăng ký kênh ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều.